Nếu bạn đọc kỹ những câu danh ngôn chí lý lưu truyền thiên cổ của Gia Cát Lượng Khổng Minh, bạn sẽ thu được lợi ích vô tận cả đời. Khi nhắc đến tên của Gia Cát Lượng Khổng Minh, đa số chúng ta đều biết rằng ông là người nắm giữ rất nhiều trọng trách quan trọng và là nhân vật lịch sử lỗi lạc của Trung Quốc thời Thục Hán Tam Quốc. Bài viết này sẽ giới thiệu tới bạn đọc những câu danh ngôn tinh hoa và hay nhất của Gia Cát Lượng Khổng Minh. Đây được coi như là di sản để lại cho đời sau làm kim chỉ nam trong cuộc sống. Một La Mã, đôi nét về Khổng Minh Gia Cát Lượng. Ngày nay chúng ta chỉ có thể thấy hình tượng Gia Cát Lượng Khổng Minh trên phim ảnh cổ trang của Trung Quốc, tuy nhiên đây là nhân vật có thật trong lịch sử Trung Hoa. Ông sinh năm 181 và mất năm 234, ông sống trong thời Tam Quốc. Qua những câu chuyện được dân gian truyền tụng qua suốt hàng nghìn năm, được biết Gia Cát Lượng là người có công lớn giúp Lưu Bị gây dựng nên nhà Thục Hán, tạo thành liên minh Thục Ngô chống Ngụy. Ông nắm giữ nhiều chức vụ quan trọng là thừa tướng, là công thần khai quốc và nhiều chức vị khác, chỉ dưới một người mà trên vạn người. Không chỉ nổi tiếng về tài năng mà đức độ và lòng trung thành của ông được người đời vô cùng kính nể. Dựa trên hình tượng của ông mà đã được hình tượng hóa nhân vật qua văn học và phim ảnh. Thời xưa thì có truyện Tam Quốc diễn nghĩa của La Quán Trung. Ngày nay khán giả lại được nhìn thấy ông qua rất nhiều bộ phim điện ảnh của Trung Quốc. Có thể kể đến như phim Tam Quốc diễn nghĩa năm 1996, năm 2010, Đại chiến Xích Bích, Tân Tam Quốc. Với chí nhân tài đức song toàn của mình, ông không chỉ được người đương thời ca tụng, mà cho cả đến thời đại hiện nay, hình tượng của ông vẫn luôn là tấm gương. Không chỉ cho người Trung Quốc mà ngay cả người Việt Nam cũng vô cùng kính trọng. Rất nhiều nơi và nhiều người đã trưng bày tượng Khổng Minh bằng đồng để bày trí. Tượng nhỏ để trên bàn làm việc, trưng bày trong phòng khách hoặc làm quà tặng vô cùng ý nghĩa. Hay La Mã, top 20 câu danh ngôn hay nhất của Khổng Minh Gia Cát Lượng. 1. Câu danh ngôn 1. Quý nhi bất kiêu, thắng nhi bất bội, hiền nhi năng hạ, cương nhi năng nhẫn. Nghĩa là cao quý mà không kiêu ngạo, chiến thắng, lập công mà không tự mãn, hiền tài mà khiêm hạ giữ lễ với người dưới, cương trực mà bao dung nhẫn nại, thân ở cương vị cao mà không kiêu căng tự mãn, có tài năng mà có thể khiêm hạ giữ lễ với kẻ hèn kém hơn mình, tính cách cương trực mà lại có thể bao dung và nhẫn nại với mọi người. Câu nói này liên tưởng đến vị tướng tài Quan Vân Trường. Mắc một nhược điểm đó là tính kiêu ngạo và quá tự mãn vào tài năng của mình. Khi Quan Vũ đối chọi với Tào Ngụy tại Kinh Châu, Tôn Quyền sai người đến cầu hôn con gái của Quan Công cho con trai mình. Mục đích cũng là để thăm dò thái độ. Chẳng ngờ, lúc đó Quan Vũ quên hết lời dặn dò của Khổng Minh. Không những không đồng ý mà còn nhục mạ sứ giả của Tôn Quyền. Quan Vũ nói hổ nữ sao có thể gả cho khuyển tử của ông. Câu nói miệt thị Tôn Quyền nặng nề đã khiến Quan Vũ rước họa sát thân. Chẳng những làm rạn nứt liên minh Tôn Lưu, mà còn kết thúc tháng ngày huy hoàng của Quan Vân Trường. 2. Câu danh ngôn 2. Thiếu tráng bất nỗ lực, lão đại đồ thương bi. Nghĩa là, lúc còn trẻ đầy sinh lực nếu như không cố gắng thì khi về già sẽ hối tiếc những tháng ngày đã qua. Một trong những khuyết điểm của con người đó là không dám làm những gì mình mong muốn, và khao khát khi còn trẻ, khi còn có thể làm được, để đến khi sức tàn lực kiệt, mới nhận ra mình đã để lãng phí quãng thời gian tươi đẹp và nhiệt huyết nhất của cuộc đời như thế nào. Thời gian trôi qua rất nhanh, vùng vụt như ánh mây bay qua cửa sổ. Nếu không cố gắng và nỗ lực, khi đã quá tuổi chỉ còn lại nuối tiếc và bi thương. Ngoảnh lại đã thấy tóc bạc mái đầu, bệnh tật đầy thân mà công danh sự nghiệp vẫn chưa vẹn toàn. 3. Câu danh ngôn 3. Phi đạm bạc vô dĩ minh chí, phi ninh tĩnh vô dĩ chí viễn. Nghĩa là, không đạm bạc thì không tỏ rõ được chí hướng. Không yên tĩnh thì không thể xây dựng được chí hướng cao xa. Con người cần phải điềm tĩnh vô vi, không chạy theo danh lợi mới tỏ rõ được chí hướng. Tâm tưởng cần phải thanh tịnh, bình hòa mới có thể đạt được cảnh giới xa rộng. Câu nói này được trích từ bức thư răn dạy con của Gia Cát Lượng năm 54 tuổi. Đạm bạc mà Gia Cát Lượng muốn nói đến không phải là cách sống ẩn cư, hoang dã trong đạm bạc. Gia Cát Lượng mong muốn trong tâm tưởng của con không tơ tưởng tập niệm, thực dụng vật chất, tư lợi công danh thì chí hướng mới tỏ tường và kiên định. Và cũng chỉ trong trạng thái thanh tịnh, tâm hồn con người mới không bị công danh níu kéo, không bị vật chất mê hoặc. 4. Câu danh ngôn 4. Thế lợi chi giao, nan dĩ kinh viễn. Nghĩa là,
kết giao quyền thế, lợi ích khó mà lâu bền. Xây dựng kết giao mối quan hệ dựa trên lợi ích và sự lợi dụng lẫn nhau thì không thể làm việc được cùng nhau lâu dài. Câu này tương đồng với câu ca dao tửu nhục bạn hữu, tức là bạn rượu thịt, hết rượu thịt thì cũng hết bạn. Hay giống như câu thơ trong bài thơ của Nguyễn Bỉnh Khiêm, trích từ bài thơ Thối đời. Con bạc, con tiền, con đệ tử, hết cơm hết rượu hết ông tôi. Xưa nay đều trọng người chân thực, ai nấy nào ưa kẻ đãi bôi. Đệ tử là những kẻ ở cấp dưới, tay chân, chuyên xu nịnh, lấy lòng cấp trên. Kẻ đãi bôi là những kẻ chỉ biết nói lời ngon ngọt, xảo ngôn và thảo mai. 5. Câu danh ngôn 5, chí đương tồn cao viễn. Nghĩa là chí hướng nên cao xa. Làm người phải có chí lớn cao xa, muốn thành công thì phải nỗ lực và cố gắng. Không thể lười biếng và thụ động. Càng có ý chí thì càng lấy làm động lực và cổ vũ bản thân mỗi ngày. Làm người thì cần phải xác lập được chí hướng kiên định, và chỉ có chí hướng thì mới nên người. Câu nói này của cổ nhân tuy nhiên nó vẫn còn nguyên vẹn giá trị trong thời đại hiện nay. 6. Câu danh ngôn 6, phi học vô dĩ quảng tài, phi chí vô dĩ thành học. Nghĩa là, không học thì sẽ không mở rộng được cái tài, học mà không có ý chí sẽ không có thành quả. Người chí sĩ thời cổ đại luôn mang theo khí khái khoan dung, tầm mắt rộng mở, nhìn xa đầy tính cương nghị và quyết đoán. Người đi học mà không nằm lòng kinh thư, không có ý chí, không có chính kiến thì cũng không được coi là chí sĩ chân chính. Người không học không khác gì người đi trong đêm tối. Người không học như ngọc không mài. Nếu không học thì con người sẽ trở nên tăm tối. Như viên ngọc không được mài dũa, không có giá trị. 7. Câu danh ngôn 7, cúc cung tận tụy tử nhi hậu dĩ. Nghĩa là hết lòng tận tụy đến chết mới dừng. Là người khi đã làm việc gì trước hết phải có lễ nghĩa. Làm việc tận tụy và nhiệt thành mới là điều đáng quý. Mỗi ngày Gia Cát Lượng đều tự hỏi bản thân 3 lần. Mua việc cho người ta có tận trung không? Kết giao bằng hữu có giữ chữ tín không? Được truyền thụ có được luyện tập không? Cho dù có chuyện gì xảy ra cũng phải đặt sự tận tụy, tận tâm với công việc lên hàng đầu. Trong xã hội hiện nay, nếu mỗi người đều đặt trọn công việc của công ty, của nơi mình làm việc lên trên lợi ích của cá nhân, không màng công danh lợi lộc, chắc chắn sẽ chiếm vị trí vững vàng trong lòng mọi người và trở thành người có trọng lượng trong công việc. 8. Câu danh ngôn 8, viễn lự giả an, vô lự giả nguy. Nghĩa là, người nhìn xa trông rộng sẽ được bình an, người không biết lo nghĩ gì sẽ gặp nguy hiểm. Người thành công không bao giờ lựa chọn nhanh chóng mà không suy nghĩa. Họ sẽ suy nghĩ về những hệ quả sẽ xảy ra với mỗi sự lựa chọn. Như vậy có thể hạn chế được tối đa rủi ro và gặt hái được nhiều thành công trong tương lai. Một người muốn làm nên đại nghiệp cần phải biết nhìn xa trông rộng, đưa tầm mắt vượt khỏi khuôn khổ, bao quát mọi vấn đề, sẽ giúp kiểm soát được sự việc và cục diện hiện tại. 9. Câu danh ngôn 9, vấn chi dĩ thì phi nhi quan kỳ chí. Nghĩa là, muốn xem xét chí hướng của một người cần phải hỏi người đó về phải trái, đúng sai. Muốn đánh giá về một người cần phải xem xét nhận định của người đó về các vấn đề đúng hoặc sai. Từ đó mới có thể đánh giá được chí hướng và tâm tưởng con người. Vì đạo đức sẽ quyết định hành động, thái độ về sự việc sẽ quyết định cách cư xử. Lắng nghe và biết được đạo đức của một người sẽ giúp bạn đánh giá được bản chất của người đó. Một người biết phân biệt được đúng và sai, có chí hướng cao, lập trường vững chắc, tấm lòng rộng lượng mới có thể là người cộng tác lâu dài. 10. Câu danh ngôn 10, đãi mạn tắc bất năng khai tinh, hiểm táo tắc bất năng lý tính. Nghĩa là, lười nhác thì không thể tinh thông, nóng nảy mạo hiểm thì không thể có lý tính. Mỗi người đều có tài năng và sở trường riêng, nhưng không phải cũng biết cách phát huy hết những năng lực đó. Nếu bản thân lười nhác, tự bỏ qua chính mình, tự mãn với thành quả hoặc hoãn lại công việc, học hành, dành quá nhiều thời gian vào những hoạt động bên ngoài, mà không chăm lo cho các kỹ năng của bản thân, thì người đó đang bước vào con đường thất bại. Người nóng nảy, mạo hiểm sẽ không đủ lý tính, dễ đưa ra các quyết định đúng đắn cho mọi tình huống, nên dễ mắc những sai lầm chí mạng, dẫn đến thất bại. Tiêu biểu nhất là Trương Phi thậm chí còn mất mạng đã minh chứng cho câu nói này. 11. Câu danh ngôn 11, thiện tướng giả,
tất hữu bắc văn đa trí giả vi phúc tâm. Do trầm thẩm cẩn mật giả vi nhĩ mục, dũng hãn thiện địch giả vi trảo nha. Nghĩa là bậc tướng giỏi, ắt có người học trọng tài trí làm tâm phúc, có người trầm tĩnh thận trọng cẩn mật làm tai mắt, có người dũng mãnh thiện chiến làm móng vuốt. Một người muốn làm tướng giỏi sẽ không thể thành công nếu thiếu đi những người thân cận và tài năng bên mình. Nếu như có những người cận vệ đáp ứng đủ mọi điều trên, thì người làm việc gì ắt cũng sẽ có thành quả. 12. Câu danh ngôn 12. Phu học tu tỉnh giả, tài tu học giả, phi học vô dĩ quảng tài, phi chí vô dĩ thành học. Nghĩa là, phàm việc học, cần phải tỉnh, và để thành tài thì cần phải học. Không học thì không lấy gì để phát triển tài năng. Không quyết chí thì không có cách gì đạt thành tựu việc học. Đây là lý do vì sao các bậc thi sĩ kỳ tài thời xưa thường lên núi sâu, để ẩn mình học tập để rồi sau đó thành những chí sĩ vang danh thiên cổ như Khương Tử Nha, Chu Văn Vương, Khổng Tử, Lão Tử, Tôn Tử hay Gia Cát Lượng. Gia Cát Lượng mất 9 năm để cần mẫn hàng ngày lên núi học theo học một đạo sĩ, và cũng mất 9 năm sau đó ẩn cư ở Lâm Trung để mài dũa tài năng, để rồi sau đó trở thành một trong những bậc tiền nhân chí sĩ lỗi lạc. 13. Câu danh ngôn 13. Túy chi tửu nhi quan kỳ tính. Nghĩa là khi uống say có thể nhìn được tính cách và bản chất của con người sẽ bộc lộ rõ nét nhất khi say. Đây cũng là thời cơ để biết được lòng người. Nếu trong cơn say vẫn có thể giữ được khí chất và chừng mực chứng tỏ là người nhân. Ngược lại, rượu vào tiếng ra, nói lời bất hảo, làm chuyện sằng bậy đó chính là kẻ tiểu nhân. 14. Câu danh ngôn 14. Hữu nan, tắc dĩ thân tiên chi, hữu công, tắc dĩ thân hậu chi. Nghĩa là gặp khó hãy tự thân đi đầu, có công hãy tự thân lùi lại. Người quân tử, bậc trường phu lo trước khi thiên hạ lo, hưởng sau niềm vui của thiên hạ. Gặp chuyện khó thì xông pha về trước, không màng danh lợi, không mong cầu báo đáp. Thời Tam Quốc, Triệu Vân là một người lập được nhiều chiến công hiển hách. Mỗi trận mạc đều xông pha quên mình nhưng cũng rất khiêm tốn. Đức tính này của Triệu Vân được người đời vô cùng kính nể. 15. Câu danh ngôn 15. Vạn sự cụ bị, chích khiếm đông phong. Nghĩa là muôn việc đủ cả chỉ thiếu gió đông. Đây là câu nói của Gia Cát Lượng nói với Chu Du khi ở Giang Đông bàn kế đánh Tào Tháo. Liên minh Tôn Lựu đã chuẩn bị đầy đủ binh khí và kế hoạch sẵn sàng, chỉ còn thiếu gió đông nam nổi lên để phóng hỏa vào trại Tào. Câu này ý nói trong bất kỳ công việc gì dù đã đầy đủ mọi yếu tố thuận lợi vẫn có thể rơi vào bế tắc. Toàn vẹn nhất là khi đáp ứng được đầy đủ yếu tố là thiên thời tức là thời cơ. Có nên làm vào thời điểm này không? Có đúng không? Có sớm quá hay muộn quá hay không? Làm vào thời điểm nào là tốt nhất? Vì chỉ khi làm vào đúng thời điểm mới đạt được hiệu quả tốt như mong muốn. 16. Câu danh ngôn 16. Vật dĩ thân quý nhi tiện nhân, vật dĩ độc kiến nhi vi chúng, vật thị công năng nhi thất tính. Nghĩa là đừng lấy thân quý mà hạ thấp người, đừng lấy ý riêng làm thành việc chung, đừng lấy năng lực gây điều thất tính. Câu nói này nhắc nhở mọi người phải có lòng vị tha, tiên tha vị ngã, nghĩ cho người khác trước rồi mới nghĩ tới mình. Nó cũng nhấn mạnh đến chữ tính, không vì cậy mình có công lao trước đó mà làm việc bất tín lễ nghĩa. 17. Câu danh ngôn 17. Thân hiền thần, viễn tiểu nhân, thử tiên hán sở dĩ hưng long giả. Nghĩa là gần gũi với người có đức có tài, rời xa kẻ tiểu nhân, vì điều này mà tiên hán mới thịnh vượng. Để nhận ra xung quanh mình có kẻ tiểu nhân là điều vốn không dễ dàng. Có câu sau mà có lẽ nhiều người đã biết đến. Họa hổ họa bì nan họa cốt tri nhân tri diện bất tri tâm. Xuất phát từ tần nghĩa, thấy mặt thấy người nhưng khó thấy lòng. Vẽ hổ vẽ da khó vẽ xương. Nhà bích họa đánh giá sai về bức tranh cùng lắm sẽ chỉ tổn thất về mặt kinh tế, vật chất. Nhưng nếu nhìn lầm người nhẹ thì mất của mất mối quan hệ, nặng thì họa vô sát, mất tất cả, mất cả người. 18. Câu danh ngôn 18. Cáo chi dĩ họa nan nhi quan kỳ dũng. Nghĩa là đặt ra những tình huống nan nguy, khốn khó để xem sự dũng cảm của đối phương. Câu nói lấy từ hình ảnh của Trương Phi. Thời Tam Quốc, Trương Phi là người cùng kề vai sát cánh từ thuở Hàn Vi cùng Lưu Bị, đóng góp nhiều công lao cho sự ra đời của nước Thục.
Ông nổi tiếng với sức khỏe hơn người, sự dũng cảm coi cái chết nhẹ tựa lông hồng khó ai bị kịp. Chiến công của Trương Phi nhiều không kể xiết, tạo nên nỗi khiếp sợ cho quân Tào. 19. Câu danh ngôn 19, lâm chi dĩ lợi nhìn quan kỳ liêm. Nghĩa là dùng tiền bạc, lợi lộc, công danh để xem xét sự liêm chính của một người. Người liêm chính sẽ không đánh mất mình vì vật chất và hư vinh. Sau thất bại ở Từ Châu, Quan Vũ vì bảo vệ tính mạng của hai người chị dâu vợ của Lưu Bị mà đầu hàng Tào Tháo, sau đó còn lập công báo đáp. Mặc dù được Tào Tháo vô cùng trọng dụng và tặng thưởng hậu hĩnh, nhưng sau trận giết Nhan Lương, Quan Vũ đã đem trả lại toàn bộ tặng phẩm cho Tào Tháo, viết thư cáo từ rồi đưa hai người chị dâu trở về với Lưu Bị. Quân Tào định đuổi theo Quan Vũ nhưng Tào Tháo đã cản lại rồi nói: người ấy bỏ đi vì chủ, chớ nên đuổi theo. Cho thấy Quan Vũ tất là bậc đại trường phu, tận trung của Tam Quốc. 20. Câu danh ngôn 20, đại sự khởi đầu nan, tiểu sự khởi đầu dị. Nghĩa là việc lớn bắt đầu khó, việc nhỏ bắt đầu dễ. Chúng ta vẫn thường quen thuộc với câu nói vạn sự khởi đầu nan. Tuy nhiên chính xác thì phải là đại sự khởi đầu nan của Gia Cát Lượng. Những việc nhỏ thì sự chuẩn bị dễ dàng, gọn nhẹ, làm dễ dàng như trở bàn tay. Ngược lại, việc lớn khi làm sẽ gặp muôn vàn khó khăn trắc trở. Nếu việc chúng ta đang làm không dễ dàng, đó ắt hẳn là việc lớn. Cần phải chuẩn bị sẵn sàng tâm thế, hung đúc lý trí, để vượt qua khó khăn, gian khổ mới có thể làm nên đại nghiệp. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới xe 2V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.